nó không chơi bời thằng đấy thì nó quá lên người, nó trước nó phá rồi nhá. Nóng nào? Nóng điên. Thì Việt nó không biết đâu, nó bỏ. Nó có phải đồ chơi rẻ tiền như mua ấy nào. Nó múc như mấy thật. Cái bãi này dưới chỗ ngàn này nó múc nhanh rồi. Cái gì? Ôm với em anh Hải thì xuống rồi chưa? Cái bãi đấy lên ở chỗ để nói Hồ Chí Minh mình ở chỗ này ấy là nó nhất ở đấy. Nhưng chỗ đấy nó hình như có 2-3 thằng ấy, có một thằng. Em tưởng là 2-3 thằng, một thằng. Dưới chỗ đấy đang tập hành. Chỗ đấy nó không bao giờ nó ở đấy, có bà già thôi. Hoạt động suốt ngày. Đây, có mấy quả. Thế có nhiều không anh ơi? Có nhiều, chạy nhiều không? Còn con xe bây giờ em thằng Nhiệt nó đang gì em từ sáng giờ chưa về nhà rồi. Bây giờ tí nữa mà em vào được thì vào trong này em chạy nhá. Thằng Nhiệt nó đang nhìn em cái xe từ sáng giờ chưa về nhà rồi. Có biết rồi. Bọn ấy đang dở các vàng lên đến bãi đấy. Thế sáng mai em chạy có được không? Thế sáng mai em cứ vào nhá. Thế sáng mai em được nhiều ý đi em cứ vào em cháu anh quan trọng gì đây. Thế đổ ở dưới lăng nhà anh à? Vâng. Thế mai em chạy nhá. Thế bây giờ tối em vào em tham gia một chuyến em biết đường. Anh nùi con đít xong vảnh cao ấy. Vảnh cao ấy cứt. Nùi gì nữa? Anh nùi rồi nào mà nó thấp cái đít thôi. Thế thì ấy ngang đi. Nùi ngang như nào? Ngang xe giống như nào? Thấy chưa? Đấy. Cầm cái nó cao ấy. Cái này được như hết kinh này rồi. Chưa còn. Không, bám. Không anh. Đâu. Nhảy kinh. Kiếm một cái sân đây cũng khổ. Bộ thì bây giờ cứ phải nằm đây như kiểu ăn trò làm chụp. Khi tối nó bị trông nó bị trông. Anh quay xe nhé.
Đúng rồi, đúng